Xin chào mọi người. Mọi người ơi, hôm nay My sẽ làm một cái xiên cá viên chiên nha. Nhưng mà xiên cá viên chiên khổng lồ. Đây. Đây là cá viên mà ớt chả cá. Chả cá mà còn nguyên là còn sống luôn nè. Rồi bây giờ mình dùng cái cây tre này nè. Mình làm cái xiên cá viên chiên nha. Giống như bắt cáo vậy. Rồi lấy cái đũa kéo vô Trang ơi. Nó nóng quá nha, nóng dữ lắm mà. Hiểu không? Bây giờ My mới bắt đầu biết cắt ra rồi My nhồi ha. Nhồi xong rồi vò lại rồi mới đem đi chiên. Chứ nếu mà mình mua ở ngoài cái viên chiên thì nó chỉ có những cái viên nhỏ thôi à. Tại mình muốn là làm một cái viên khổng lồ cho nên là mình mới tự làm như vậy. Bây giờ mọi người cùng làm với My nha. Ghê quá vậy. Nó xì tùm lum hết. Đây nè mọi người. Xong rồi nè. Để nhồi lên nha. Nhồi lên nó mới dai. Chứ không nó chùm bẹp không có dai. Bây giờ mình sẽ chia cái này ra hai phần. Một phần mình sẽ là làm bình thường, còn một phần mình sẽ bỏ ớt bột vô. Đây, ớt bột vô để cho nó cay ha. Mình sẽ làm 2 cục siêu cay đi. Đây để mình chia ra. Rồi, 2 cục chắc cả này được rồi nè mọi người. Bỏ ớt vô. Wow. Đây, giờ xong rồi nè. Phải luộc trước nha, chứ cái cục bự chà bá vậy là mình không có chiên nổi đâu. Wow, bỏ vô khi nào phỏng không ta. Rồi, đẹp quá. Rồi quay luôn á. Quá dữ. Giờ mình làm thêm một cái cục siêu cay nha. Đây. Leo bao tay là không có được mọi người ơi. Giò phải cho nó tròn nó mới đẹp. Mà đeo cái bao tay vô nó khó lắm, nó vướng là không có được. Trời ơi, thấy ớt nó nổi trên mặt không à. Giống luyện võ công quá. Xuống tôi làm siêu cay vậy hồi mà ăn siêu cay nha. Chưa, tròn xíu nữa mới được. Quá dữ. Chín rồi, nổi lên rồi. Sơm lỗ không?
chính này. Rút ra đây. Rồi cái cục này có màu đỏ. Bây giờ mình bắt đầu đổ dầu vô mình chiên nha. Cái này chắc chiên từng cục á, chứ nếu mà chiên nguyên một dàn luôn vớt không kịp à. Bự quá cầm không nổi. Rồi bỏ vô. Ui giời. Hai cục. Đẹp lắm nè. Đây, chai. Thôi chưa hết đi được á. Ôi em chở không có kịp. Thấy chưa? Chở không kịp cái nó. Bỏ vô. Cục này chắc bằng 100 cục kia luôn. Wow. Thấy không? Giống cái bông quá ha. Cái cục có ớt nó dễ dàng hơn. Chở nó. Ngon à. Bánh chợ vàng ngon luôn rồi mọi người ơi. Rồi. Cứng nhắc ha. Giòn luôn rồi. Giòn khấu luôn rồi. Ông vớt mấy cục này ra trước đi, cầm đàng hoàng nha bà, nó rớt luôn đó nha. Đó, từ nãy giờ tới cuối buổi rồi mới ra phụ đó. Tôi chừng mở nóng nha. Cái cục này nó có, ôi trời ơi, khấu luôn. Nè, ghê thiệt. Ê mày cầm xa xa ra, lỡ nó rớt ngược vô trong mày mở này là no tao luôn đó. Mày phải gìn giữ nhan sắc cho tao chứ. Đấy cục nào vậy ta? Cục nào cũng ngon hết. Đây cô bé bán chả. Nóng kìa. Này chưa vàng lắm nè. Rồi anh quay nó kìa, anh quay nó cô gái bán chả đi. Lắc đây. Nó giòn ăn liền. Đó cô bé bán chả đó mọi người. Thấy không? Rồi đó. Ui chết tôi. Quá nguy hiểm đi. Trứng chưa ngon? Không. Nó nhiễu xuống phải không vậy? Nhiễu. Rau nguội. Nhiễu lần. Được rồi. Cái đầu nó xẹp xuống đây nè. Ồ, nó hết nóng là nó xẹp xuống nè. Rồi cái này nãy mình vớt cái đầu nè, giờ nó nhăn lại rồi nè. Còn cái này thì mới. Bây giờ vậy ăn cũng được mà thôi, xiên vô cây đi cho đã. Rồi bây giờ mình dùng cái cây tre này nè, mình làm cái xiên cá viên chiên nha. Ôi, giống như bắt cáo vậy. Ok, rồi lấy cái đũa kéo vô Trang ơi. Nó nóng quá nha, nóng dữ lắm à. Vô không? Ok. Cái nữa. Rồi vô. Chuyên nghiệp rồi đó. Phải dữ mày. Rồi, từ từ. Rồi vô. Rồi cho mấy này xuống bớt xíu. Rồi cho cái đít này. Đúng rồi. Rồi. Tôi đang chuyên nghiệp hết chứ. Rồi vô. Nàng đi nó. Rồi xuống cái nữa kìa ơi. Đi nấu ăn. Bác muốn ăn được không mọi người? Mặt mày bán cái gì? Rồi là trời. Bắt đầu hơi bị thấm rồi đó. Rồi vô. Cái nữa là hoàn tất nha. Rồi, vô xuống xíu. Từ nha. Rồi ok. Quá dữ luôn. Rồi xong rồi đó. Đây tao đút cho mày ăn nè.
Quá dữ luôn. Ây da, nặng quá à. Khoan, từ từ. Rồi bây giờ mình bắt đầu rưới tương ớt lên ăn nha. Trời ơi, rưới đều hết này chắc hết nguyên chai luôn á. Hi. Quá dữ. Hết chai thiệt luôn. Đẹp quá, đẹp quá, đẹp quá. Rồi, cái gì vậy bà nội? Chưa vậy chưa hỏng rồi bà nội. Trời ơi, cái cây này giống như cái cây hối ông mà hồi xưa đó. Ăn gì đâu, ghê quá à. Gỡ ra ăn đồ về bình thường đàng hoàng đâu coi. Thôi để nguyên cây ăn luôn. Không, mình để ăn vậy. Ngon không? Ăn gì hả? Đúng rồi. Người ta ăn cái kiểu gì giống như là thi đấu phải không? Chẳng lẽ giờ tao mày hai đứa chu cái mặt tôi thi đấu không? Đứa ăn đầu đi. Gán ăn nhiệt tình như nãy giờ tao làm mà mày không ra phụ với chân, giờ tới ăn mày ăn đi. Ha. Gai quá ha. Thôi để xuống đi, mỏi tay quá bà nội ơi. Mỏi ơi. Ê, ăn thử cái có ớt này. À, có ớt nè, có ớt này nè. Cái này có ớt nè. Ăn thử cái có ớt này nó cay không? Trời ơi, tương ớt không mà còn cay nữa, cái đó chắc cay dữ lắm à. Cay không? Cay. Ăn ngay cái khúc liệt ớt. Rồi nó có ớt nè. Ớt cái trong luôn nè. Nó là xé lưỡi luôn. Cay lắm. Cái này thà ăn luôn cái miệng chứ. Xé này nó nóng. Sợ luôn cái miệng hả? Rồi đâu cầm cho mẹ ăn nào. Ôi, con gái gì đâu á. Thiệt á, gái chưa có bồ nữa đó mà ăn cả đó đó. Ăn bằng cái miệng, chứ xé nó nóng lắm. Nó nóng lắm. Trời, cái này cậu lấy cái dao ra cắt đó mẹ ơi. Mày khôn quá ha, mày gửi cái dao mày ăn không à? Giọng vô hỏng cái em gu liền. Khỏi nói. Không để vô trong được đâu, nóng lắm. Ăn dĩa từ từ thôi chứ quá trời nóng luôn á. Cái này phải để nguội xíu mới được. Cứ tưởng tượng đi. Mọi người cứ tưởng tượng đi. Nó bự vậy nè. Là ở trong nó nóng cỡ nào. Cũng may là nãy mình luộc trước rồi đó. Chứ thôi là không thể nào chín được đâu. Cái này tính ra là bằng bao nhiêu viên nhỏ ta? Một cục này tính ra bằng nhiêu viên nhỏ? 20 cục á hả? Ôi trời, nó nóng quá. Đó. Nè, một viên nhỏ tầm bằng một miếng này chứ nhiêu. Xé thử khúc này. Coi mẹ hả? Hả? Lấy thử nóng. Ngon. Rồi đó ăn đi. Hai đứa ăn một dĩa này kim ăn vậy. Ngon. Đừng có kìm à. Cục này ăn không nổi luôn. Cay quá à. Cái cục này nó quá trời cay luôn á. Ăn không nổi luôn á. Thôi tịch cục này đi. Thật đúng thiệt luôn á. Trời, ngậm một miếng vô mà nó cay chịu không nổi luôn á. Thôi, chào tạm biệt đi. Ăn kiểu này Cái miệng em đã đỏ rồi đó, mọi người cảm thấy nóng rồi đó. ăn cái kiểu này chắc hả không ai dám cưới mày luôn quá à. Ăn nguyên một cái xiên chà bá luôn nè, là dặn vô một cái nó đi rồi chào tạm biệt. Thôi tạm biệt mọi người nha, bye bye.